Oh no. AJ sao? Con ăn chuối chưa? Ok, con ăn chuối cho mẹ đi. Mẹ phải cho coi tivi. Thank you. Ew, pee. Ew. Con thay tã cho mẹ đi. Thay tã cho em dirty hả? Only one. Cất một cái lại cho mẹ đi. Con hết cái này trước xong rồi mở cái thứ hai. Mommy eat this one, yes. Con cần cái gì? Con ăn cereal sữa con phải ngồi lên bàn. Con ngồi dưới đó con ăn cereal sữa con đổ tùm lum tùm la dơ lắm. Cái gì? Con cần help không? Yes. Ok, con ăn đi. Yes, AJ. You need help? Yes, AJ. Ok, cho mẹ làm này xong mẹ lấy con sữa nha.